Tại sao? Thưa anh em, đó là một câu hỏi của rất nhiều anh em và hôm nay Mạnh sẽ trả lời cho anh em cái câu hỏi đấy ở đầu video. Và hôm nay là 8 giờ 30 phút tối thứ ba và Mạnh sẽ phát trực tiếp vào những cái khung giờ 8 giờ 30 phút tối thứ năm hoặc là thứ ba hoặc là thứ bảy hàng tuần. Và cũng tương đồng với việc đó là sẽ đăng các cái video về kỹ thuật máy, về các lỗi của máy để cho anh em được nắm bắt và được chủ động xử lý khi mà cái máy của mình nó bị lỗi. Và đặc biệt là anh em sẽ nắm được thông tin của cái máy của anh em nó bị như thế nào, nó ra làm sao và có thể điều chỉnh trước các cái lỗi mà nó có thể xảy ra để làm sao đó cái máy của chúng ta hoạt động cho xuôi xoát và ổn định. Đó là cái mong muốn của Mạnh và của tất cả anh em kỹ thuật máy KTM. Hy vọng có thể giúp được mọi người hiểu biết thêm cái máy rồi có thể tự điều chỉnh được cái máy của mình. Bởi vì máy nông nghiệp là một cái loại máy mà nó làm trong một cái điều kiện rất là khắc nghiệt, cũng như là anh em làm máy nông nghiệp thì bao giờ cũng rất là vất vả vì cái áp lực mùa vụ. Chính vì thế mà khi mà chúng ta nắm được cái kỹ thuật của cái máy thì chúng ta sẽ làm chủ nó và chúng ta sẽ làm cho nó ổn định hơn. Chính vì thế Mạnh luôn luôn chúc anh em một câu là chúc cho anh em người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. Và máy có khỏe thì người mới khỏe được, đúng không ạ? Và thưa anh em là nhớt tốt thì có làm cho cái động cơ nó chạy êm hơn và có làm cho cái động cơ nó mát hơn, cũng như là nó gia tăng được cái tải và chắc chắn là nó tăng được cái độ bền hay không. Thì câu trả lời ở đây là có, và nhớt là nó chiếm cái phần quan trọng bậc nhất trong cái hệ thống động cơ, trong cái hệ thống máy. Không nghiễm nhiên mà nó có nhớt rẻ, có nhớt đắt, và không nghiễm nhiên mà có các cái loại nhớt cấp này cấp kia, cấp này cấp kia để rồi thay nhau, để rồi nâng cấp cho lên và phục vụ cho cái máy nó chạy tốt hơn. Vậy thì câu trả lời ở đây là nhớt mà tốt đấy, cái máy nó sẽ chạy êm, giòn, mát và đâu đó nó cảm giác thấy nó khỏe hơn. Tại sao lại như vậy? Thưa anh em, là tại vì khi mà cái nhớt mà nó đúng, mà nó có cái độ bôi trơn tốt thì anh em sẽ cảm thấy được cái máy của chúng ta nó làm việc tốt hơn, giòn hơn. Nổ máy lên, thay nhớt nổ máy lên thì là biết ngay. Và đặc biệt ở đây là rất nhiều anh em đã dùng cái nhớt John Deere, nhớt John Deere Tallgrass, và nhớt đó là nhớt động cơ và nhớt thủy lực của John Deere 2GAT mà Mạnh giới thiệu cho anh em. Và anh em đã cảm thấy nó chạy cực kỳ nuột. Thay nhớt xong nổ máy lên một cái là đã cảm nhận thấy cái sự thay đổi rồi, cảm nhận thấy cái máy của mình nó giòn hơn, nó êm, nó có cái cảm giác nổ máy nó yên tâm và nó thoát tải hơn. Đó là cái điều chứng minh thực tế nhất mà những anh em đã thay cái nhớt John Deere Tallgrass của máy Kubota, máy Yanmar nhé, thay cho không những máy John Deere đâu. Đây là nhớt của máy John Deere, một cái loại nhớt mà dành cho cái máy số 1 của thế giới. Nhưng mà thay cho máy Kubota này, thay cho máy Yanmar, chạy rất là êm và chạy nghe cái tiếng máy rất là thích. Và cái điều đó đều thực tế để chứng minh mọi thứ, không cần phải giải thích nhiều. Nhưng mà Mạnh cho anh em biết là nhớt ấy thì nó có 5 cái tác dụng, 5 cái tác dụng lớn. Đầu tiên lớn nhất đó là bôi trơn. Đó là đầu tiên là bôi trơn. Thứ hai thưa anh em, đó là vệ sinh buồng đốt, vệ sinh giữa buồng đốt. Thứ ba đó là giải nhiệt, nó có cái tác động phun lên để nó giải nhiệt động cơ đó. Và thứ tư là nó làm cho các cái bề mặt nó không bị mài mòn nhiều, nó không bị mài mòn và nó làm ổn định bề mặt, nó ngấm vào trong bề mặt, nó làm cho các cái tố chất của bề mặt kim loại nó tốt hơn, nó ngon hơn đó. Và điều thứ năm đó là nhớt nó làm cho chúng ta đỡ phải tốn tiền sửa máy hơn. Đó là 5 cái tác dụng lớn của nhớt. Thế thì thưa anh em là khi mà nhớt nó vào động cơ ấy, nó sẽ làm cho cái chỉ số nhớt tốt thì nó sẽ bôi trơn tốt. Bôi trơn tốt thì các cái hệ thống chuyển động ma sát cơ khí nó giảm thiểu tối đa và nó làm cho cái động cơ nó tăng tải lên. Đó là điều đương nhiên. Và nếu anh em nào mà có quan tâm về nhớt, về những cái
mà quan trọng nhất của động cơ đó là dầu nhớt. Dầu nhớt thì bớt chân tay thì hãy vào website kỹ thuật máy.vn. Thế anh em có thể truy cập website kỹ thuật máy.vn viết liền không dấu, hoặc là phụ tùng Kubota.vn để đặt cái nhớt John Deere này, đặt cái nhớt John Deere này về gửi về tận nhà. Phí ship chung bây giờ Mạnh có thể đã liên hệ được tất cả các cái nhà cung cấp cũng như là các cái nhà dịch vụ, thì phí ship chung là 150.000 một thùng. Phí ship chung là 150.000 một thùng nhớt 20 lít, nhớt động cơ hoặc nhớt hộp số. Và Mạnh báo giá tại cái thời điểm này cho anh em, hôm nay là ngày 24 tháng 5 năm 2022, thứ ba. Vậy thì giá của cái nhớt động cơ của máy John Deere bây giờ là nhớt động cơ John Deere mà đổ cho Kubota, Yanmar, tất cả các loại máy cày, máy gặt, máy nông nghiệp của chúng ta nhé, là 1.850.000 một thùng, chưa bao gồm phí ship là 150.000. Nhớt thủy lực John Deere 2 gát đổ cho máy gặt, máy cày, máy cấy, đủ các loại máy mà dùng nhớt thủy lực hộp số, có nghĩa là thủy lực hộp số nhé, chứ không phải riêng mình thủy lực đâu. Cái nhớt đó là có tác dụng thủy lực hộp số, là có cái giá là 2.145.000 một thùng 20 lít, và phí vận chuyển là 150.000 toàn quốc. Vận chuyển toàn quốc nhé thưa anh em, ở miền Nam cũng như miền Bắc, miền Trung là đều 150.000 một thùng. Và nếu anh em nào mà quan tâm đến những cái loại nhớt có cái giá thành rất là tốt, Mạnh rất là vui khi mà đã tìm được những cái loại nhớt mà nó phù hợp với cái giá tiền, đặc biệt là nó có chất lượng rất là cao và ổn định, để làm sao đó cho anh em khi mà dùng máy nó được êm hơn, nó được thoát tải hơn, và chúng ta dùng nó yên tâm hơn. Thì đây là cái loại nhớt mà Mạnh cho rằng cái phẩm cấp nó đã cao rồi, còn lại cái giá thành nó cũng rất là ổn so với các cái loại nhớt tốt trên thị trường hiện nay. Nó là Mạnh cho nó là đang đứng ở cái vị trí tốt cao nhất của tất cả các loại phẩm cấp nhớt mà Mạnh biết thôi nhé. Còn sẽ có những cái loại phẩm cấp còn cao nữa, nhưng mà đây là cái loại nhớt mà Mạnh đánh giá rất là cao, và hy vọng rằng anh em sẽ sở hữu được những cái thùng nhớt như thế này với cái giá thành rất là ổn. Đó là 1.850.000 một thùng nhớt động cơ, và 2.145.000 một thùng nhớt thủy lực 20 lít, đều là 20 lít, và phí vận chuyển là 150.000 nhé. Thì nếu anh em quan tâm thì có thể nhắn tin Zalo cho Mạnh qua số điện thoại là 0398 490 986, hoặc là nhắn tin trực tiếp hoặc điện thoại trực tiếp, hoặc là truy cập website kỹ thuật máy.vn hoặc phụ tùng Kubota.vn để mua được cái thùng nhớt này, đổ cho máy gặt, máy kéo, máy cấy, máy nông nghiệp của Kubota, Yanmar, John Deere, Iseki, tất cả đều có thể đổ được, bởi vì đó là cái nhớt dùng chung cho máy nông nghiệp và nó rất là đảm bảo. Và đầu video Mạnh cũng xin chia sẻ với anh em một số các cái thông tin về nhớt, về các cái tính năng kỹ thuật cũng như là các cái giá thành của nó cho anh em được biết. Hy vọng anh em có thể sở hữu được. Và quay lại ngày hôm nay thì thưa anh em là cứ thứ ba, thứ năm, thứ bảy là Mạnh sẽ đăng các cái video, hoặc là Mạnh sẽ phát trực tiếp. Bởi vì tại sao hôm nay thứ ba mà Mạnh đã phát trực tiếp? Vì là Mạnh biết là anh em đang trong mùa vụ, nên là sẽ có rất nhiều câu hỏi để có thể trao đổi, có thể hỏi Mạnh trực tiếp để Mạnh có thể tư vấn giải quyết cho mọi người. Đặc biệt trong cái lúc Mạnh đọc những cái câu hỏi lên và chia sẻ cái kinh nghiệm của Mạnh ấy, thì mọi người sẽ nghe được và sẽ nắm bắt được cái tình trạng của trên cái máy của mình, cho dù nó gặp hay chưa. Chính vì thế nên là anh em cứ cố gắng để ý cái khung thời gian là 8 giờ 30 phút tối thứ ba, hoặc là thứ năm, hoặc là thứ bảy là Mạnh một là đăng video chia sẻ cho anh em, hai là phát trực tiếp để trả lời câu hỏi cho anh em. Và trong vụ mùa này thì Mạnh ưu tiên cái câu chuyện phát trực tiếp hơn để trả lời các cái thắc mắc cũng như các cái vấn đề nóng hỏi của anh em. Rồi quay lại câu chuyện ngày hôm nay. Cảm ơn anh em, bởi vì nó lệch có lẽ là nó hơi đảo một tí, nhưng mà Mạnh vẫn giữ nguyên là thứ ba, thứ năm, thứ bảy. Thứ năm Mạnh lại phát trực tiếp để cho anh em xem. Rồi xin chào Hiệp Đông Bắc, chào anh. Giờ đổi lịch chưa à? Không đổi, đó là lịch cố định là thứ ba, thứ năm, thứ bảy, nhưng mà trong mùa nên là mình tăng cường hơn những cái buổi phát trực tiếp để trả lời câu hỏi cho anh em. Xin chào
Thùy Linh, Thúy Lĩnh. Xin chào Thúy Lĩnh, chào anh Mạnh và mọi người. Xin chào Thái Anh, chào anh Mạnh và các anh em. Chúc mọi người buổi tối vui vẻ nhé. Cảm ơn Thái Anh rất là nhiều. Chúc anh em người khỏe máy khỏe nha. Xin chào Đăng Đàm. Xin chào Văn Nghiệp Nguyễn. Động cơ bơm xúc bắp xài có bền không anh? Động cơ 4 xúc bắp hay là 2 xúc bắp thì bền như nhau, bền như nhau bạn nhé. Nhưng mà 4 xúc bắp nó sẽ khỏe hơn 2 xúc bắp nếu như mà nó cùng một thể tích, cùng một kích thước, gọi là cùng một cái dung tích xi lanh ấy, dung tích động cơ ấy, cùng một dung tích thì 4 xúc bắp nó sẽ khỏe hơn 2 xúc bắp bạn nhé. Xin chào Hiệp Đông Bắc. Mưa nhiều quá anh Mạnh, mọi người cũng biết về máy khi bị ngập nước nên xử lý sao anh? Khi mà máy ngập nước ấy thì một điều bất di bất dịch và bắt buộc là không được đề máy, không được đề máy khởi động. Nếu như mà máy mà để qua đêm, mấy hôm nay đang mưa rất là kinh khủng, mưa thật sự là kinh khủng, vậy thì nhiều anh em sẽ bị ngập máy. Ngập máy thì Mạnh nói chung về máy, xe máy mọi thứ, kể cả xe máy, kể cả ô tô, kể cả máy nông nghiệp của chúng ta, đặc biệt là máy nông nghiệp, thì việc đầu tiên là không được đề khởi động. Đó là việc đầu tiên. Đó, việc thứ hai là bình tĩnh, kiểm tra xem nước nó ngập đến đâu, nó có vào trong hệ thống cổ hút và buồng hút gió hay không. Bằng cách như thế này, anh em sau khi lôi được máy lên rồi thì anh em kiểm tra cái bầu gió. Nếu như mà anh em thấy cái bầu gió của chúng ta nó bị ướt, có nước, bị ướt nha. Cái bầu gió thì bằng giấy thì rất là dễ biết, nó ướt, ẩm ướt, có nước. Nếu ngập nặng thì không cần phải kiểm tra, không biết. Nhưng mà ngập nhẹ hoặc là chúng ta nước nó ngập rồi nó lại rút thì chúng ta không nắm được tình hình, thì chúng ta phải kiểm tra bầu gió xem là bầu gió nó ướt hay không. Nếu như mà bầu gió ướt thì rất nhiều khả năng là nước nó đã chui vào trong rồi. Rồi nếu như mà chúng ta cần kiểm tra sâu hơn nữa, chúng ta thấy cái bầu gió có thể là nó hơi ẩm thôi, chưa xác định được trong đường ống nó có nước hay không, có nước nhiều hay không, nó chui vào đâu rồi. Chúng ta mở hẳn cái cổ hút ra, mở hẳn cổ hút. Mở cổ hút thì rất đơn giản thôi, xem nước nó có động lại ở trong cổ hút hay không. Bởi vì cái cổ hút bao giờ nó cũng sẽ có một cái vùng trũng nào đó thì chúng ta sẽ thấy được nước. Nếu như chúng ta không thấy nước ở trong động cơ thì ở cổ hút thì tức là nước nó vẫn chưa vào được bên trong, nó ngập bình thường. Đấy là những cái máy mà bị ngập nước theo cái tình trạng là để qua đêm không khởi động, không làm gì hết, mà tự nhiên mưa lớn thì nó ngập hoặc là bị lũ lụt gì đó thôi. Vậy thì nếu như không có nước thì không nói làm gì nữa. Nhưng mà nếu như mà có nước ở trong khu vực của cổ hút thì chắc chắn anh em cần phải làm một cái động tác là đẩy hết nước ra ngoài bằng cách, nếu như máy nào có cái kim sấy máy, kim sấy ấy, kim xông máy ấy, sấy nóng máy ấy, thì tháo kim sấy ra, xong đó anh em mới đề máy nhẹ. Đề máy nhưng mà lưu ý một cái điều quan trọng là kéo cái cần tắt máy chỉ cho đề nó quay không thôi, nhưng với điều kiện là phải tháo hết kim sấy ra, hoặc là tháo kim phun với những máy mà không có kim sấy. Tại sao lại như thế? Tại vì chúng ta tháo kim phun thì buồng đốt nó được thông ở bên ngoài. Khi mà xung bắp nó đóng lại thì buồng đốt nó không thông ở bên ngoài nữa, và nó rất nguy hiểm khi mà có nước ở trong. Có nước ở trong thì nước anh em biết rồi, nó không có cái độ đàn hồi và không có độ co giãn. Nó giống như, nói một cách cho cùng ấy, nước nó lỏng nhưng mà nó khi mà nó vào một cái buồng kín, nó giống như cục đá, nó không nở, nó không giãn nở gì cả. Piston nó đi lên, nó gặp nước đầy một cái, nó chiếm hết chỗ của không khí rồi thì nó giống như cục đá, nó thúc một cái thì một là cong gãy tay biên, hai nữa là hỏng piston, ba nữa đó là gãy tay biên như là một cái xương gà gãy, rất là kinh khủng. Và nhớ là tháo kim phun hoặc kim sấy ra để cho khi mà ở cái kỳ nén nước nó được đẩy ra ngoài, nước được đẩy ra ngoài, phọt ra ngoài, nó không bị nét, thì đề vài lần cho nó trơn tru, rồi chúng ta mới lắp vào, chúng ta nổ máy. Đó là đối với động cơ. Còn đối với hộp số thì anh em rất là đơn giản thôi, thăm nhớt hộp số. Nếu như nhớt hộp số chuyển sang màu
màu trắng đục gọi là màu cà phê sữa, hoặc là cầu màu cà phê sữa, tức là đã có nước rồi. Thì chúng ta cần phải làm các cái công tác thay nhớt, thay lọc kỹ càng thì chúng ta mới nổ máy lên bình tĩnh. Đó là một cái cách làm bình tĩnh để làm sao cái tài sản của chúng ta, cái máy của chúng ta rất là nhiều tiền, nó vài trăm triệu, nó không bị nguy hại, và nó sau khi gặp sự cố thì nó lại trở lại bình thường bằng những cái cách chúng ta làm một cách rất là bình tĩnh. Và nhiều anh em khi mà bị một vấn đề gì đó ở động cơ, ví dụ lật đổ hoặc ngập nước, thì vội vàng dựng máy lên xong rồi đề nổ xem nó thế nào, mà không làm cái gì trước đó cả, không làm một thao tác gì ngoài dựng lên đề nổ, vì là đang căng thẳng xem nó thế nào. Chính cái lúc anh em đề là cái lúc rất là quan trọng, cái lúc rất là nhạy cảm. Nếu như chúng ta nghĩ rằng chúng ta từ hãng đề nổ, kiểm tra kỹ, làm kỹ rồi mới đề, thì đâu có sao. Nó hỏng thì là hỏng rồi, nhưng mà nó chưa hỏng mà chúng ta làm kỹ xong chúng ta mới đề thì nó lại trở lại bình thường, nó không hỏng nữa. Thế nhưng mà nước nó đang vào, nó đang có vấn đề, nhưng mà nó chưa hỏng đâu, mà chúng ta đề nổ, cố tình đề nổ thì nó sẽ hực và nó sẽ hỏng cái hệ thống hơi của chúng ta đi. Piston, tai viên, trục cơ thì rất là nguy hiểm. Đó là những cái chia sẻ, thật ra nói thì nó dài, nó còn dài lắm, tùy từng trường hợp tình huống, nhưng mà về nội dung là như thế. Anh em phải hết sức bình tĩnh, kiểm tra, làm vệ sinh buồng đốt cụ thể bằng cách là tháo kim phun kim sấy ra để cho nó quay ra, để không để nổ nhé. Tháo kim phun kim sấy rồi thì cũng chả nổ đâu, nhưng mà để trong cái tình trạng như thế thì nó sẽ làm cho cái máy nó được an toàn và chúng ta xử lý nó hiệu quả. Rồi, đó là câu của bạn Hiệp Đông Bắc. Và xin chào Lực Ngô, xin chào Kha Nguyễn. Úi giời. Cảm ơn Kha Nguyễn nha, cứ được ai được khen là thích à, không biết là kiểu gì. Rồi, xin chào Hoa Phạm, xin chào Đăng Đàm. Máy mà làm lại máy thì làm lại khoảng bao nhiêu lần thì được? Làm lại máy khoảng bao nhiêu lần thì được? Cái câu này khó hiểu nhỉ. Làm lại máy bao nhiêu lần thì được? Tùy thôi bạn ạ. Nếu như mà có nhiều người cứ làm mãi, hết cốt rồi lại đắp lên, hết cốt rồi lại sơ mi lên. Chí Mạnh cũng không có định nghĩa là làm được bao nhiêu lần đâu. Anh Đăng Đàm nhé. Rồi, xin chào Huỳnh Vũ. Cho mình hỏi động cơ DC60 và DC70 có gì khác nhau không và xài chung được không? DC60 và DC70 thì có một cái khác nhau đặc biệt nhất và dễ nhìn nhất. Đó là DC70 thì không có kim sấy máy, không có kim xông máy theo từng động cơ, theo từng buồng máy. Mà DC60 thì lại có kim xông máy theo từng buồng máy bạn nhé. Đó là hai cái đặc trưng, đó là một cái đặc trưng nhất của DC60 và DC70 mà bạn cần phải hiểu. Và hai cái đó có dùng chung được không? Thì nói xài chung được không thì xài được, bởi vì là cái dung tích xi lanh nó giống nhau, cái mã máy là một, nhưng mà người ta tăng cái công suất bằng các cái biện pháp khác, như là turbo, như là nhiên liệu, như là vận tốc độ. Rồi, xin chào Thái Võ. Lúc bê nước có khi thất nước mát có tháo không anh? Thái Võ, lúc bê nước bê nước còn khi thất nước mát có tháo không anh? Hay là khi thay nước mát không phải tháo? Nếu khi thay không phải tháo. Còn đặc biệt là nếu như mà cái máy nó đang nhiệt độ nó đang bình thường ổn định thì không cần phải đụng gì đến cái lúc bê. Kể cả bạn thay nước hay là làm gì cũng không cần phải tác động đến nó. Còn trừ khi cái máy nó nóng quá mà chúng ta không có cách gì để chúng ta xử lý thì chúng ta mới phải tháo lúc bê ra bạn nhé. Rồi, xin chào Thùy Lĩnh. Anh Mạnh cho em hỏi động cơ DC60 và 70 khác nhau những gì mà hơn nhau 10 mã lực, trong khi mấy ông thợ bảo không khác nhau gì? Em cảm ơn. Rồi, Thùy Lĩnh ơi, động cơ 60 và 70 nói một cách cho cùng về dung tích xi lanh, về
mã máy, mã động cơ nó là V2403, tức là 24 xin lỗi 2.4, gọi là 2.4 lít, đó là dung tích xi lanh. Và đường kính xi lanh cũng như là cái hành trình piston là giống nhau giữa DC60 và 70, giống nhau y hệt từ xi lanh đến xéc măng cho đến piston cho đến buồng đốt đó. Thế nhưng mà DC60 thì có khác DC70 một chỗ, như lúc nãy cái câu hỏi của bạn Huỳnh Vũ ấy, là DC60 thì có kim phun, có kim sấy, nhưng mà DC70 thì không có kim sấy. Hai cái đấy nó sẽ tạo ra một cái buồng đốt nó đã khác nhau rồi, tạo ra một buồng đốt nó đã khác nhau nhiều rồi về cái dung tích, thể tích buồng đốt rồi, là thứ nhất. Thứ hai là tại sao nó lại lớn hơn nhau 10 mã lực, trong khi là anh em thợ nói là không khác nhau gì. Không khác nhau gì thì cũng không đúng, bởi vì là cái DC60 thì chắc chắn là nó có kim sấy, nó chọc vào trong buồng đốt, nó đã khác. DC70 thì không có kim sấy gì cả. Đấy. Rồi, thế thì cái đó là cái khác nhau nhá. Ở cái tỷ số nén người ta sẽ tạo một cái buồng đốt với cái mặt máy, cũng như cái mặt máy nó khác nhau, cái mặt xi lát ấy nó khác nhau, thì nó sẽ tạo ra cái tỷ số nén khác nhau. Bởi vì là một cái thì có lỗ để lắp kim sấy, một cái thì không, đúng không? Rồi, vậy nhưng mà lại tại sao mà nó lại hơn nhau 10 mã lực? Thật ra ấy, một cái động cơ có một cái dung tích cố định, một cái mã dung tích cố định thì nó còn khác nhau đến 30-40 mã lực cơ, chứ không phải là 10. 10 mã lực không là gì so với công nghệ. So với công nghệ chuyển đổi mã lực cùng một cái mã động cơ, gọi là cùng một cái dung tích xi lanh. Trong cái công nghệ sản xuất động cơ của các cái hãng lớn, ví dụ như Kubota hoặc Yanmar hoặc John Deere, thì người ta có thể cùng một cái động cơ nhé, người ta có thể chuyển đổi nó chênh nhau đến 30-40 mã lực là chuyện bình thường. Bởi vì động cơ mà khi thêm nhiên liệu một chút, có nghĩa là phun nhiên liệu nhiều hơn, nó đã tăng mã lực rồi. Rồi, thay đổi tốc độ động cơ đỉnh mức, nó đã tăng mã lực rồi. Tiếp tục là thay đổi cái công suất của turbo, nó lại tăng mã lực. Hoặc không có turbo nó lại khác mã lực, mà thay đổi cái công suất turbo cộng với thay đổi lượng nhiên liệu, nó đã hoàn toàn là thay mã lực rồi. Mã lực nó đã lên cao rồi. Chính vì thế 60 có 60 mã lực, bởi vì là cái tốc độ vòng tua nó ở đỉnh mức như vậy, cái tỷ số nén nó như vậy, và nó có cái lượng nhiên liệu nó thấp hơn của cái DC70. DC70 nó sẽ tốt nhiên liệu hơn, rồi cái vòng tua đỉnh mức nó cũng khác hơn một chút, rồi cái tỷ số nén nó cao hơn đôi chút, bởi vì cái chế tạo của cái mặt máy nó khác nhau một tí tí đó. Người ta chọn mọi người phải tưởng tượng, người ta chọn cái gioăng mặt máy, gioăng xi lát ấy khác nhau, nó đã tạo ra cái công suất khác nhau rồi. Rồi các cái công nghệ như là turbo này, rồi phun nhiên liệu như thế nào này, thì nó sẽ tạo ra các cái công suất khác nhau. Và cho bạn biết một cái thông tin là cái động cơ V2403 đấy là nó lắp trên cái máy Kubota L5018, có 50 mã lực. 50 mã lực nha, là cũng là cái động cơ đấy, V2403, nhưng mà nó không có turbo. Đấy, bạn thấy không? 50 mã lực đến 70 mã lực nó đã chênh nhau 20 mã lực rồi. Đó là cái mà thể hiện cái sự khác nhau của cái động cơ. Thì có nhiều cái công nghệ để làm cái động cơ nó khác nhau lắm, về công suất lắm. Bạn Thùy Linh nhá. Rồi, xin chào Thái Anh. Máy cày em 3108 chạy hơn 3.000 giờ, thay dầu nhất định kỳ mà giờ hộp số hú quá, giờ nên căn chỉnh từ đâu? Thứ nhất ấy, bạn cần phải canh chỉnh lại cái hệ thống vi sai quả dứa, cầu trước cầu sau là phải canh chỉnh. Đấy, vi sai
quả dứa cầu trước cầu sau. Thì cái đó chỉ có trong tất cả các cái loại thì chỉ có cái đó. Tiếp tục canh chỉnh các cái miếng canh của các cái bánh răng, các miếng canh của bánh răng, rồi thay toàn bộ bi của, gọi là bảo dưỡng bi của máy. Cái nào mà kém, bi nào mà kém thì chúng ta nên thay. Đó, chỉ có cách như vậy thôi. Đó, còn Thái Anh ơi, cái máy 3108 nó kêu là chuyện đương nhiên nó kêu nhé, chứ nó cũng không thể tránh khỏi cái chuyện kêu đối với cái máy, bởi vì là máy 3108 thì cái thiết kế là cái bánh răng nó ăn luôn vào nhau khi mà chuyển số ấy, cả cái bánh răng nó đưa vào nhau, nên là cái độ tiếp xúc cũng như độ dơ nó là rất là khá là lớn, nên là nó có cái tiếng hú là chuyện đương nhiên. Còn những cái máy người ta thiết kế cái cổ trượt sang hai bên này, cổ trung gian đấy, cái cổ trung gian để trượt sang hai bên để ăn khớp bánh răng, để chuyển động thì nó êm hơn. Nên là bạn cũng nên sống chung với cái tiếng kêu của cái máy 3108 của bạn thì nó vui vẻ hơn nhé. Nó chỉ được như vậy thôi, mình nghĩ là như thế. Còn có canh chỉnh ấy, thì cũng chỉ có canh chỉnh các miếng canh, xem miếng nào mòn thì canh, và canh chỉnh quả dứa vành chậu cũng như bộ vi sai để cho nó đỡ dơ lỏng thôi thấy anh nhá. Những cái gọi là bánh răng côn thì mới canh chỉnh được, chứ bánh răng thẳng không canh được. Rồi, xin chào Đăng Đàm. Anh Mạnh cho em hỏi, nhất Kubota chạy máy rất nhẹ và lướt máy, mà sao độ nhất cát trôn nó lại mì máy hơn nữa? Đúng rồi bạn ơi, Đăng Đàm nói rất là đúng. Độ nhớt cát trôn ấy nó sẽ nặng máy hơn, nó nóng hơn và cảm giác nó lì hơn. Bởi vì sao lại như vậy? Bởi vì mỗi cái cấp độ nhớt của cái máy của nhớt Kubota, người ta đã tính toán, người ta đã đưa ra cái công thức nó phù hợp với cái tốc độ, với cái điều kiện sử dụng của cái máy nông nghiệp. Còn nhớt cát trôn nói chung nó là một cái loại nhớt bình này, máy nào gần như nó trung bình cho tất cả các loại máy, nó không có gì đặc biệt. Gọi là mình cho rằng nó không có gì đặc biệt để nó dùng chung, và nó có một cái giá thành nó hữu nghị, để cho nói chung nó bình dân đấy. Còn đối với nhớt Kubota hoặc là cái nhớt John Deere mà Mạnh nói đây là hai cái nhớt là chuyên dùng cho máy nông nghiệp. Mà máy nông nghiệp là nó chạy trong cái tải nặng và tải cao cũng như là tốc độ cao, thì nó cần phải những cái công thức nó khác, cái cấp độ nó cao, và cái độ bồi trơn của nhớt, hiệu suất bồi trơn nó thật cao, thì nó mới làm cho cái máy nó hiệu quả, nó hiệu suất cao, nó thoát, nó không bị được đấy. Thế chính vì lý do thế nên là nhớt cát trôn, Mạnh không nói là nhớt cát trôn không tốt nhá, không kéo là nói sai. Bởi vì là nhớt cát trôn là một cái hãng rất là xịn rồi, nhưng mà hãng xịn hay không xịn thì người ta làm cái nhớt đó phục vụ cho ai, phục vụ như thế nào thì người ta định vị là cái nhớt đang bán ngoài thị trường, hoặc là những người ta nhập về người ta bán ngoài thị trường là bình dân, cho đều các máy với những cái máy tải trung bình. Thế nhưng mà cái máy nông nghiệp của chúng ta xác định là tải lớn, nên là hãy cần dùng những cái loại nhớt nó chuyên dùng hơn, nó chuẩn hơn. Thì máy Kubota thì thường là anh em dùng nhớt Kubota lâu nay. Thế nhưng mà một điều cho thấy là giữa cát trôn và Kubota thì Kubota nó đã hơn rồi đấy. Thế thì bởi vì sao? Bởi vì cái cấp độ, cái phụ gia, cái công thức nó tươi ngon hơn nên là nó hơn rồi. Và hy vọng rằng là bạn sẽ hiểu được cái câu chuyện về nhớt chính hãng rồi nhớt chuyên dùng cho máy nông nghiệp nó sẽ khác như thế nào so với các cái loại nhớt bình dân, và đặc biệt là những cái nhớt Kubota hoặc là nhớt John Deere đây. Thì hiện tại là John Deere có một cái mức giá là nó hữu nghị hơn rất nhiều so với Kubota, nên là nếu như mà anh em mà tranh thủ được thì hãy nhanh tay, kéo là cứ chiến tranh thế này là nó lên nhanh lắm. Rồi, xin chào Hữu Lê, xin chào Hoa Phạm. Em xài máy Kubota 6040VN, em xài nhớt Trang của Thái Lan với lộc của Thái Lan được không? Thật ra Mạnh cũng biết về cái nhớt đấy, nhưng mà Mạnh thì ít dùng, thật sự là ít dùng, vậy cũng ít khuyên anh em dùng.
Nên là Mạnh cũng không có đánh giá nhiều về cái nhớt đây đâu. Mạnh không có đánh giá nhiều về cái nhớt đây được. Đấy, thì cũng có anh em dùng, nhưng mà Mạnh cho rằng là nên cân nhắc để sử dụng những cái loại nhớt mà nó có cái thứ nhất là nó phải nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, Trang Tra hay là một cái gì đó, hoặc là như bạn lúc nãy nói Cát-Trôn hay là Shell hay là Mobi hay là toàn những cái hãng lớn thôi. Còn nếu như mà chúng ta thấy vì cái giá tiền nó rẻ hơn hay vì cái gì đó mà chúng ta đánh đổi cái dùng nhớt thì nó cũng không nên. Nhưng mà nhớt Trang Tra thì nếu như nó chính hãng, nó chuyên dùng thì Mạnh nghĩ là nó sẽ ok. Nhưng mà liệu nó có chuyên dùng không và liệu nó có xuất xứ tốt hay không thì cái đó Mạnh chưa đánh giá được. Nên là anh em cần phải có những cái trải nghiệm và cân nhắc cụ thể nhé. Đừng có vội vàng để đổ một cái nhớt cho cái máy của mình với một cái giá tiền, với một cái tài sản lớn như cái máy của mình, thì hãy cân nhắc thật kỹ. Rồi vì là Mạnh chưa dùng nhiều cái đó nên là Mạnh chưa thể đánh giá được cho Hoa Phạm nhé. Rồi xin chào Hiệp Đông Bắc. Sao bóng sưởi đốt có số oát cao vậy anh? Hiệp Đông Bắc cũng có nhiều câu hỏi hay nhỉ. Bóng sưởi đốt có chỉ số oát cao bởi vì cái bóng sưởi đốt đấy bạn cần phải có cường độ dòng điện cao thì nó mới nung đỏ được cái sợi đốt. Và cái sợi đốt của chúng ta thường là làm bằng vật liệu Wolfram. Cái vật liệu Wolfram là cái vật liệu mà nó có thể tạo ra, nó có độ bền cao, nó có thể tạo ra nhiệt rất là cao. Và cái nhiệt độ cao của cái Wolfram ấy thì nó cần phải cái sự đốt nóng với cái cường độ dòng điện cao. Đấy, nó đốt nóng cái Wolfram thì cái Wolfram nó đỏ lên, nó phát sáng trong cái bóng sưởi đốt đấy. Rồi, vậy thì tại sao nó có cái volt cao? Bởi vì nó cường độ cao thì đương nhiên volt nó sẽ cao, bởi vì mọi người biết rồi, cường độ mà nhân với hiệu điện thế thì ra volt thôi. Xin lỗi, thì ra công suất thôi. Ra công suất nhé, là do ra oát cao. Chắc là bạn Hiệp Đông Bắc nói là cái oát cao, chứ còn volt cao hay không nó không quan trọng. Quan trọng là người ta thiết kế thế nào thôi. Có thể là 5V, có thể là 10V, có thể 20V, có thể 12V, có thể 220V. Đấy, có thể 380V. Đó là điện áp đỉnh mức của cái bóng đèn đấy. Nhưng mà Mạnh đính chính lại câu hỏi của bạn chút là bạn nói là oát cao chứ không phải là volt cao. Thường là bóng đèn sưởi đốt nó sẽ có cái oát cao hơn, tức là công suất cao. Vậy thì ví dụ như bóng đèn sưởi đốt 220V thì cái sưởi đốt nó cần cường độ, đấy, nó cần cường độ dòng điện, tức là ampere đấy, cao hơn thì chiếm trên 220 và nhân với ampere cao hơn thì oát nó cao hơn. Thế còn ngược lại cái câu hỏi của bạn là tại sao bóng led nó cũng sáng như thế, nó còn sáng hơn mà mà oát nó lại thấp. Oát nó lại thấp bởi vì là nó cần cái cường độ dòng điện nhỏ, vì là cái công nghệ chuyển đổi từ điện năng sang quang năng của nó quá đỉnh cao, nó khác nhau với công nghệ. Bởi vì tại sao là như thế? Mạnh xin trả lời cái câu hỏi của Hiệp Đông Bắc ở cái ngoài lề. Đúng rồi, Hiệp Đông Bắc nó hỏi cụ thể là có số oát cao, Mạnh lại nhầm sang số volt. Đấy, số oát cao thì là công suất cao, bởi vì là nó có cái điện áp, cái ampere cần dùng cao để đốt cháy cái lò, cái mai so đây, mai so Wolfram đây, nó đốt cháy cao thì nó sẽ có oát cao. Còn led thì nó không cần phải đốt cháy nhiều mà nó sáng bằng cái điện cực của nó. Đấy, nó sáng bằng cái điện cực bán dẫn, gọi là bán dẫn, công nghệ bán dẫn nó giống như dẫn một nửa ấy. Rồi, cơ bản là như thế nhé. Vì là oát cao ở bóng sưởi đốt thì cần phải đốt cháy nữa, đốt cháy thì cần nhiều điện hơn. Xin chào Huỳnh Vũ. Máy gặt DC60 và 70 dùng chung phụ tùng những gì? Máy gặt DC60 thì với DC70 thì dùng chung phụ tùng đến 90%, trừ hộp số, trừ bơm.
Thật ra cái số lượng phụ tùng hộp số bơm nó không nhiều đâu, trừ hộp số, trừ bơm, trừ dàn chân đấy, trừ dàn chân, trừ hàm gạt thì 70 rộng hơn tí, còn lại mày xem nào, trừ dây cura, trừ dây cura ra. Dây cura một số thứ dùng chung, ví dụ dây 54, dây 66, dây 104, dây 107 thì dùng chung. Và trừ cái mặt động cơ, còn trong động cơ piston các thứ, lốc máy mọi thứ dùng chung hết, trừ mặt máy ra. Kim phun cũng gần như dùng chung, bơm có áp cũng dùng chung nhưng mà phải chỉnh. Vậy thì Mạnh trừ những thứ này ra nhé. Một số thứ hàm gặt trừ ra bởi vì hàm gặt nó ngắn hơn, dàn chân trừ ra, hộp số trừ ra, bơm HST trừ ra, mặt máy trừ ra, dây cura trừ ra một nửa, hơn một nửa đó, còn lại là dùng chung. Xem nào, cơ bản là như vậy bạn nhé, cơ bản là như thế, còn một số thứ nữa thôi, một số thứ cải tiến. Rồi Huỳnh Vũ nhá, xin chào Nguyễn Văn Huy, dòng máy chạy chậm mà kéo móc nó chạy chậm hay cũng như dòng máy chạy nhanh anh nhỉ? Và số đồng tốc kéo móc so với máy một số lùi thì thế nào? Cái chuyện mà kéo móc ấy và chạy chậm chạy nhanh thì để mà tìm được số đồng tốc kéo móc thì nó tùy thuộc vào cái người, tùy thuộc vào cái số của cái móc, cái hộp số của cái móc là bạn chọn loại gì như thế nào thì bạn phải tính toán, chứ nó không có một cái khái niệm chung. Và gọi là số đồng tốc, đồng tốc thì cũng đúng thôi, nhưng mà nói đồng tốc thì nó không chính xác về ý nghĩa của nó đấy, mà nó phải nói là, mà bạn phải nói là số nó hợp với cái tốc độ, cái cầu của móc ấy, nó hợp với cái tốc độ của máy để hai cái bánh xe nó không bị xô nhau. Còn đồng tốc, cái từ đồng tốc phải nói là bên trong số, nó đang di chuyển, nó đóng được số thì gọi là đồng tốc đấy, chứ không phải là đồng tốc ở bên ngoài, mà nó hợp với cái tốc độ của máy, của giữa móc và máy kéo. Khi mà chọn một số sới nào đó nó hợp với cái chuyển động của máy kéo, nó không bị kéo nhau hoặc nó không bị xô nhau đấy, cái trước cái sau thì cái này nó không có một cái định vị nhất định đâu, và tùy cái người tính toán của cái người chọn số để đóng móc, và tùy theo máy, tùy theo vận tốc của máy, từng máy đấy. Thế thì làm sao để có thể chọn được cái vận tốc của máy so với vận tốc của cái móc kéo cho nó phù hợp, nhá. Đấy, mà anh em thường gọi đó là đồng tốc ấy. Thì anh em phải có một cái cách như thế này, anh em phải nhìn vào cái catalog, gọi là cái thông tin về tốc độ di chuyển của cái máy đấy, của cái máy kéo ấy, thì người ta thường là ghi trên các cái catalog ấy, rồi các cái thông tin của máy ấy. Có thể là anh em tìm cũng hơi khó, nhưng mà các cái nhà sản xuất hoặc đến các cái showroom máy, cái cửa hàng phải cung cấp cho anh em cái đó, là cái tốc độ di chuyển định mức của cái máy đấy, từng số tiến bao nhiêu, số lùi bao nhiêu, số 1 bao nhiêu, số 2 bao nhiêu, số 4, số 5 bao nhiêu, từng nhanh từng chậm là bao nhiêu km/h thì máy nào nó cũng có. Rồi, vậy thì quy chuẩn là như vậy, một cái máy kéo nó có cái tốc độ là như vậy, chúng ta biết, lưu lại. Tiếp tục chúng ta đi chọn số và chọn cầu móc thì chúng ta quan tâm đến tốc độ của trục PTO. Trục PTO của máy kéo là bao giờ cũng lấy một cái tốc độ quy chuẩn trên toàn thế giới là 540 vòng trên phút. Anh em nhớ nhé, bất cứ một cái máy kéo ông rời nào thì cái tốc độ định mức nó đồng nghĩa với cái tốc độ di chuyển ấy, của cái máy ấy, ở số 1, 2, 3, 4, 5
từng nhanh từng chậm, 124 nó từng nhanh từng chậm ấy, thì cái tốc độ PTO, khi cái tốc độ của cái trục sới nhá, cái trục con chuột sới nhá, hoặc PTO, nó nói tiếng Tây tiếng Tàu là PTO, thì nó là bất di bất dịch, một cái máy kéo nào chỉ có một số sới thì cũng là 540 vòng trên phút, mà có 5 số sới thì cũng sẽ có một số là 540 vòng trên phút. Vậy thì chúng ta lấy cái tỷ số là 540 vòng trên phút đầu vào của cái hộp số sới, xin lỗi, đầu vào cái hộp số móc. Bắt đầu từ đó chúng ta xem cái thằng nó bán móc, cái thằng nó bán hộp số móc, nó ghi là ở tốc độ 540 vòng trên phút với cái lốp xe như vậy, được cái lốp nhá, thông số lốp như vậy, ví dụ 9-16 chẳng hạn, thì tao sẽ cho mày cái vận tốc là ví dụ như 5 km 20 km trên giờ, hoặc 37 km trên giờ, ví dụ vậy. Thì chúng ta tra ngược lại với cái máy của chúng ta, khi mà chúng ta đi xe máy ấy, rồi chúng ta thấy là với 540 vòng trên phút của cái thằng móc này, với cái thông số lốp của cái móc là như thế này, được chưa? Thì ta nhìn xem ở đây, ta thấy với cái tốc độ định mức này tao cũng có 37 km trên giờ, thằng này cũng có 37 km trên giờ. Vậy là chúng ta biết thôi, giống nhau. Vậy là để mà đi được trùng nhau thì chúng ta sẽ chọn đúng cái số mà có cái 37 km trên giờ cộng với cái số móc ở đây có 37 km trên giờ, trùng nhau là ok, là gọi là đồng tốc. Đấy, gọi là đồng tốc, gọi là cùng một cái tốc độ di chuyển của bánh xe giữa móc và máy kéo. Đấy là nói thì nó lằng nhằng như vậy hơi mất thời gian lằng nhằng, nhưng mà vì là thật ra Mạnh cũng thấy là rất nhiều anh em hỏi Mạnh là tìm cái đồng tốc như thế nào, thì chúng ta phải là người đưa ra các cái biết được cái máy kéo của chúng ta như thế nào thì chúng ta đi tìm cái móc ra như thế bạn nhé. Hoặc là chúng ta có cái móc rồi thì chúng ta mới biết cái thông số của cái móc, chứ không phải là lắp lên rồi chúng ta mới đi tìm. Lắp lên đi tìm ấy, trừ khi chỉ có đi ở cái chỗ mà cái đất nó mềm. Đấy, chúng ta nhìn xem cái bánh xe nó có bị trượt nhau hay không thì chúng ta mới biết được đồng tốc hay không. Cái đó thì sẽ hơi mất thời gian và hơi khó. Rồi, thế thì hy vọng là bạn sẽ có một cái cách nhìn nó cụ thể hơn nhá, để tìm được cái số đồng tốc cho nó chuẩn nhá. Rồi, xin chào Văn Quy. Anh Mạnh cho em hỏi Kubota 5018 dầu cầu trước nên dùng loại nào thì tốt? Dầu cầu trước giống như là nhớt dầu cầu sau, cùng một loại đấy là tốt nhất. Rồi, xin chào Gia Cát Anh Thư. Anh Mạnh, cách xả gió cho máy cày Kubota L126 đơn giản nhất đi anh, và em chế thêm lọc tinh như máy gặt được không vậy? Dầu an toàn hơn không? An toàn hơn, chuẩn hơn, và xả e dầu nhanh nhất là vặn cái núm. Vặn cái núm là ok. Bạn chỉ cần vặn cái núm là sẽ xả e được dầu thôi. Xả e, vặn núm mở ra. Xong đó là bạn làm cái bạn nổ máy lên. Xong nổ máy cho nó êm đi, xong rồi vặn cái núm xả e lại. Rồi cái gậy của bạn nó hết pin rồi, nên là nó rung quá. Bạn cần phải gán nó vào một cái chỗ khác. Nó hơi bất tiện chỗ này rồi, Mạnh không để ý là nó hết pin cái gậy. Thì anh em có thể thông cảm tí xíu là Mạnh chèn nó lại cái để cho nó không dùng cho anh em xem cho nó đỡ tức mắt nhá. Rồi, ok. Rồi, đến câu hỏi của ai rồi? Rồi, Hiệp Đông Bắc đi môn nhất thủy lực cho vào hộp số, thợ báo cho dầu cầu đặc mới có độ bôi trơn anh à. Nói chung là mỗi người mỗi cái sự hiểu biết khác nhau.
Nên là chúng ta cần phải tham vấn một cách rất là tỉnh táo. Mạnh phản đối cái chuyện là đổ dầu cầu vào trong máy cày. Cái đổ dầu cầu vào trong máy cày mọi người biết là ai sẽ làm không? Ai sẽ làm? Ai sẽ có khả năng làm không? Đó là những người ta bán máy. Thôi đây là Mạnh xin lỗi nha, một số thành phần bán máy cũ nhưng mà nó già, nó chán, nó nát rồi và muốn lừa người thì người ta sẽ đổ dầu cầu đặc vào trong máy để cho nó bơm tốt hơn, nó khỏe hơn, rồi nó ít dỉ nhớt hơn. Tiếp tục là nó đổ cái dầu đặc vào trong động cơ để cho động cơ nó chạy nó ít ra khói hơn, nó êm, nó không êm nhưng nó ít ra khói hơn ở cái thời điểm lúc đầu nhé. Thế nên là bạn phải hiểu rằng là cái nhớt, cái dầu cầu nó đặc nó sẽ làm cho cái độ ma sát nó cao và nó nóng số. Rồi cái tại sao vậy thì sẽ có một người nào đó đang nghe Mạnh nói này sẽ hỏi ngược lại Mạnh là thế vậy tại sao một số cái cầu xe hoặc là trong hộp số giảm tốc nha, những cái hộp số giảm tốc ấy của bên ngoài, ví dụ như hộp số trục vít, hộp số giảm tốc hoặc là đặc biệt là cầu xe, người ta lại khuyến cáo là đổ dầu cầu đặc. Thế đâu Mạnh ông nói lung tung, không hề lung tung một tí nào. Ở lý do là dầu cầu đặc thì cái chỉ số bám dính rửa trôi ấy, cái chỉ số rửa trôi của nó, tự rửa trôi của nó, gọi là cái khả năng tạo màng nhớt của nó rất là cao, nên nó sẽ sinh nhiệt cao và nó chỉ hợp lý ở trong môi trường có cái tốc độ chuyển động thấp, tốc độ quay thấp của các bánh răng và bánh răng lớn, cũng như là ma sát lớn. Hộp giảm tốc thì tất nhiên là chuyển động nhỏ thôi, đầu vào thì có vẻ hung hăng lắm nhưng mà ra cuối cùng nó đi rất là chậm, nhưng mà ma sát nó cực lớn. Thế thì cái dầu cầu ấy nó sẽ tạo một cái màng, có khả năng tạo một cái màng nhớt chống ma sát, gọi là màng mối bôi trơn rất là tốt ở bề mặt, ở cái tốc độ thấp, tải lớn nha. Thế thì cái hộp số của máy cày của chúng ta, máy gặt của chúng ta, nó hoạt động ở một cái tốc độ cao, các bánh răng hoạt động tốc độ cao thì nó sẽ sinh nhiệt cao và nó không cần tạo cái màng nhớt quá lâu, bởi vì nó vung nhiều rồi, lúc nào nó cũng bụi nhớt ở trong số thì cái chỉ số bôi trơn của nó rất là tốt. Thì phải dùng những cái nhớt nó phù hợp thì nó mới tạo độ bền, tạo độ êm và tạo cái nhiệt độ nó ổn định, cũng như là cái ma sát nó ổn định thì nó không mài mòn nên nó mới chạy êm được. Bạn Hiệp Đông Bắc nhé, Mạnh trả lời cái câu hỏi này của Hiệp Đông Bắc hơi kỹ một chút để cho mọi người hiểu hơn về lý do tại sao mà lúc thì đổ nhớt thủy lực, lúc thì đổ nhớt hộp số, lúc thì lại đổ nhớt cầu, lúc thì lại đổ nhớt động cơ, lúc thì lại còn đổ nhớt cái gì dầu phanh, lúc thì đổ nhớt đặc, lúc đổ nhớt loãng. Nó trời ơi đất hỡi, nó tùm lum các loại nhớt, nhưng mà chúng ta mà hiểu thì rất là đơn giản, là đồ nào thức đấy, thùng nào thì nhớt đấy. Bạn nhé. Rồi, xin chào Trường Lô. Anh Mạnh làm video thay phốt bánh đà máy Kubota L122 đi. Rồi, Mạnh sẽ hy vọng là trong thời gian tới cái trung tâm kỹ thuật máy của Cánh Đồng Vàng sẽ đi vào hoạt động thì Mạnh sẽ có nhiều cơ hội, nhiều thời gian hơn để quay cho anh em biết. Bởi vì khi đó làm ở xưởng thì sẽ có nhiều thời gian quay, còn lâu giờ Mạnh đi làm ở nhà anh em ấy thì ít khi có thể quay được lắm, bởi vì đi làm thì phải làm cho xong để cho anh em còn ra đầu. Rồi, trong thời gian tới chắc chắn là sẽ có nhiều hơn nhé và chi tiết hơn. Rồi, xin chào Huỳnh Vũ. Sách kỹ thuật máy DC60 mà Mạnh bán có áp dụng cho 70 được không? Có, áp dụng được. Rồi, xin chào anh Kubota. Xin chào, máy chưa có turbo, vậy có nên lắp turbo cho máy không? Xin cảm ơn. Chưa có turbo thì có thể lắp được turbo, nhưng mà lắp turbo thì phải xác định là máy nó sẽ nóng hơn, nó sẽ già nhanh hơn, và lắp turbo thì phải chỉnh thêm nhiên liệu thì tác dụng nó mới cao bạn nhé. Còn nếu như bạn mà xác định là máy mà muốn công suất cao hơn thì sẽ già nhanh, bởi vì khi mà lắp turbo ấy, cái chỉ số nén nó sẽ cao lên, cái lượng nhiên liệu
lượng không khí nén vào trong đó nó sẽ cao lên, trong bụng đốt cao lên thì cái viết tông tai biên trục khuỷu rồi bạc biên mọi thứ, bạc trục khuỷu nó sẽ bị tác động mạnh hơn thì nó sẽ nhanh già máy hơn đó. Đặc biệt là thay nhớt nó chuẩn hơn và phải làm mát tốt hơn thì mới lên, chúng như là chỉnh nhiên liệu nhiều hơn chút mới lên lắp turbo nhé, chứ không phải cứ lắp turbo là nó ngon hơn đâu, không phải đâu. Xin chào ạ. Bính Phạm, anh ơi muốn mua con máy cấy KW4 Kubota thì mua ở đâu ạ? Tầm giá bao nhiêu? Bính Phạm ơi, bạn gọi vào cái số điện thoại 0343 672 789 nhé, để biết thêm cái giá của tất cả các cái loại máy cấy. Máy cấy thì có nhiều loại, Kubota, Yanmar thì bạn có thể tha hồ chọn lựa bạn nhé. Kubota thì rông dụng, còn Yanmar thì cấy thẳng đẹp và cấy được ở các cái ruộng mềm cũng như là ruộng có, nói chung là ruộng nhão rồi ruộng có nước là Yanmar cấy hay hơn. Còn Kubota thì cấy thông dụng và lướt, cái độ lướt cũng tốt, độ lái cũng êm. Rồi Bính Phạm nhé. Xin chào Phong anh Mạnh và mọi người ơi, mình đang xài Belarus, mình chế thêm bình nước vô thẳng vào két nước có sao không vậy mọi người? Chế bình nước vô thẳng cái nước, nếu như mà cái máy của bạn đang nóng quá thì chế bình nước vô thẳng cái nước, hoặc là máy của bạn bị hao nước mà bạn chưa thể xử lý được thì cái cách chế bình nước vào thẳng cái nước là hoàn toàn ok. Mạnh cho nó là hoàn toàn ok, bởi vì là thà bằng có nước để làm mát còn hơn là thiếu nước rồi nó bù một cái. Có nghĩa là máy đã thấy bình két nước nó kém rồi, nó hao nước rồi, châm thì ngại, chế thì sợ xấu, thế là đang đi trên đường nó xịt khói ra, thế là toang luôn cả cái máy, là hết xấu hết ngại. nói vậy, nhưng mà nếu như bạn chưa có cơ hội để làm cho cái máy của bạn nó ít hao nước này, nó ít nóng máy này đấy, thì mà cái máy của bạn đang hao nước nhiều và nóng máy nhiều thì bạn hoàn toàn có thể chế bất cứ cái cách nào, chế thẳng cái bình nước từ trên vào cái nước luôn được, để cho nó mát cái đã, để chạy cho nó yên tâm, cho nó đỡ phá động cơ đã, mát còn hơn là quá nóng quá nhiệt thì nó bùng ngay. Rồi hoan nghênh bạn làm mọi cách làm sao để cho cái máy nó ok nhá. Mọi cái điện đây rồi. Xin chào Duy Nguyễn Đức, cảm ơn anh Duy Nguyễn Đức rất nhiều. Xin chào Ngọc Trần, cho cháu hỏi máy em 2402 DT bị đẩy nhớt ra ống thở ra hơi trắng mờ, lúc có lúc không, hao nhớt ít, có nên làm máy chưa? Nếu như mà có điều kiện thì nên làm, máy chạy cho nó ngon. Còn nếu như mà đang cần làm quá, đang mùa vụ đông vụ chí kỳ quá thì chú ý nhiệt và nhớt là phải châm thêm, hoặc là thay nhớt rồi châm thêm nước cho nó đầy đủ, thì mới có thể ổn được bạn nhé. Rồi, xin chào cái gì đây? Cái của mảnh nó bị trôi. Rồi đây, xin chào Sơn Hà. Sao máy em không thổi giòn, không hơi thừa két nước, không bục mà máy em hao nước làm mát anh nhỉ? Két nước em vừa thông. Mạnh nghĩ là bạn nên kiểm tra lại tất cả các cái co cút cụ thể. Có những thứ nó châm kim chỉ khi nóng nó mới bay hơi ra ngoài thôi. Nóng ấy, nước nó nóng, áp suất nó cao thì nó mới xì hơi ra ngoài thì nó sẽ hao nước. Phải kiểm tra thật kỹ hơn nữa các cái mối nối, các cái co cút bạn nhé. Xin chào Tân Kim. Anh Mạnh ơi, cho em hỏi xíu, con máy L2002 của em bị nước nóng, em đã thông cái nước rồi vẫn bị là sao, thay cả quạt bơm nước rồi vẫn bị nóng.
Cái này bạn phải kiểm tra xem máy của bạn có bị thối gioăng không. Đầu tiên là như vậy, đầu tiên là kiểm tra thối gioăng. Kiểm tra thối gioăng thì bằng cách là tháo dây Cora quạt gió, bơm nước ra để cho bơm nước không làm việc nữa, mở nắp két nước, nổ máy. Nếu như mà thấy bọt nó sục lên thì là thối gioăng, nếu nó im lặng thì không sao, thì lúc đó bạn có thể kiểm tra lại các cái bộ phận khác ở bên ngoài bạn nhé. Rồi, xin chào Phi Năm, xin chào Bính Phạm. Máy cấy KW4 Cuta có thể mua ở đâu? Mạnh cũng vừa trả lời bạn rồi, gọi cho 0343 672 789 nhé. Xin chào Đăng Đàm, anh Mạnh cho em hỏi, xe đang chạy turbo, bây giờ bỏ turbo ra thì mã lực còn bao nhiêu? Máy 60 mã lực, bỏ turbo ra chắc còn 50 mã lực bạn nhé. Xin chào Thắng Phạm, anh Mạnh két nước L4508 với DC70 cái nào mát máy hơn? Mạnh nghĩ là cái DC70 mát hơn vì nó to hơn sao? Xin chào Bá Huy, anh Mạnh ơi, máy bị nứt nắp máy làm sao mình biết được? Nứt nắp máy thì biết thì dễ lắm. Tháo nắp cái nước ra, tháo dây Cora quạt gió ra, nổ máy. Nếu như mà nó sùi tăm lên, nó sùi ông ục lên là nứt nắp, là nứt nắp. Hoặc là thối gioăng, thối gioăng với nứt nắp thì cũng gần như giống nhau bạn nhé. Hoặc là nhớt nó phọt ra bên ngoài cái nước. Đấy là những lý do đấy. Nếu không thối gioăng thì là nứt nắp, có vậy thôi. Còn muốn biết chính xác nữa thì tháo nắp ra, già nắp là sẽ biết nhé. Thường nó nứt ở cái chỗ đồng tiền ấy, đồng tiền hoặc là các cái liên kết giữa supap với chỗ buồng đốt ấy, với chỗ vòi phun kim phun đấy. Xin chào Tiến Vũ, máy em Kubota, máy có số V1405 có ý nghĩa gì vậy? V là động cơ 4 máy, 1405 tức là 1,405 lít dung tích xi lanh. Tổng dung tích xi lanh của 4 cái máy đấy cộng lại là 1,4, gọi là 1,405 lít bạn nhé. V là 4 máy. Rồi, xin chào Đức Hiền Lê, có nên đổ nước vào bánh lốp để tăng lực bám của máy không anh? Có ảnh hưởng gì đến bánh lốp không? Nếu bạn đổ mình nước không thì sẽ ảnh hưởng làm dỉ cái la răng, dỉ cái vành, xin lỗi không phải cái la răng mà là cái vành bên trong bánh lốp. Nếu như mà bánh lốp không xin lỗi, máy cày thì ít khi không có xăm lắm, thế nhưng mà nó sẽ làm hỏng cái cao su nó ngâm nước lâu mà nó sẽ làm già tha hóa cái cao su nhanh. Vậy thì người ta sẽ có một cái chất nó gọi là clo gì đấy, Cl, nói chung là có một cái chất nó làm cho cái nước nó không có làm hư cao su đấy, không làm hư cái vỏ ấy đấy, cái xăm ấy. Thì người ta đổ cái đó thì người ta dùng được mãi mãi, dùng được rất là lâu, không phải lo hỏng xăm. Thế nhưng mà không có cái đó thì vẫn có thể đổ nước vào trong xăm được. Và lưu ý đổ thì không được đổ vượt quá 70% thể tích của cái xăm. Không được đổ vượt quá 70% thể tích của cái xăm. Bởi vì sao? Bởi vì là phải để cho nó còn một ít hơi. Ít hơi đến làm gì? Để nó ăn vào đá này, nó lún này, nó móc, gọi là nó có độ nhút của lốp. Chứ không đổ căng, đổ nước đầy lên cái là hết lún, là cái lốp nó cứng như cục đá, nó nảy tưng. Đấy, thế thì có nên đổ nước vào bánh lốp để tăng lực bám của máy hay không? Là có, nhưng mà không nên đổ quá 70 đến 75%, gọi là không đổ quá 75% để cho lốp nó còn đổ co giãn, bởi vì có hơi bên trong bạn nha. Và đổ nước tốt nhất là đổ một cái dung dịch nước mà nó không có ảnh hưởng nhiều đến chất lượng cao su bên trong. Nếu như bạn quan tâm thì một video nào đó Mạnh sẽ nói kỹ về cái vấn đề này và cung cấp cho bạn cái công thức của cái dung dịch đấy, và bạn mua chỉ cho bạn là tìm nó như thế nào và công thức như thế nào. Một cái câu hỏi của bạn rất là hay, bởi vì Mạnh đánh giá rất là cao cái nghiên cứu của bạn. Đọc có thể là nghe các cái nhà sản xuất người ta tư vấn rất là kỹ. Và bạn biết là đổ nước vào trong bánh lốp, anh em nghĩ là thấy là đổ nước vào trong bánh lốp nó như là một cái đối trọng của cái lốp, nó đè cái lốp xuống đất, nó đè cả cái máy xuống đất thì nó bám đất rất là tốt.
Và các cái đặc biệt là những cái máy mà có cái tải trọng lớn thì người ta thường hay là đổ nước vào, đổ dung dịch nước vào một cái dung dịch vào trong bánh lốp để cho tăng độ bám bánh nhé. Rồi xin chào Dân Y. Anh Mạnh cho em hỏi khi nâng hàm máy gặt thấy nó hơi yếu, vậy có liên quan gì đến bơm tổng HST yếu không? Câu này là không liên quan đến bơm HST yếu nhé. Không liên quan. Chỉ có liên quan một điều nho nhỏ là có thể là cái két là cái thùng dầu thủy lực của bạn nó thiếu hoặc nó nóng thì nó cung cấp cho cả cái thùng dầu đấy, nó cung cấp cho cả HST cả nâng hạ hàm gặt thì nó cùng nóng thì cùng yếu. Chỉ có một lý do thôi, chỉ còn hai đường ống hút là khác nhau, không có liên quan đến nhau, chỉ có cùng với một thùng thì nếu như nhớt thủy lực nó quá nóng thì nó sẽ yếu chung. Đấy, nó làm nóng chung cả hệ thống thì có thể là nó HST nó cũng sẽ bị ảnh hưởng. Chỉ vậy thôi chứ. Còn nó đâu đó nó không liên quan về van về gì cả. Xin chào và loại nhớt nào tốt cho động cơ máy gặt DC70 vậy? Thật sự là nhớt này rất là tốt. Rất là tốt, rất nhiều anh em thông tin lại cho Mạnh sau khi đổ vào DC70 chạy nó ngọt, êm. Và hy vọng bạn có thể biết các cái thông tin về cái nhớt này. Thì truy cập website kỹ thuật máy.vn, kỹ thuật máy.vn ta sẽ thấy ngay cái nhớt này để có thể đặt hàng được cái nhớt này. Phí vận chuyển trên toàn quốc là 150.000 một thùng. Nhớt động cơ là có giá tại kho chưa bao gồm phí vận chuyển là 1.850.000. Rồi xin chào Phương. Liên lạc với anh thế nào vậy? Em nhờ anh đổ PTO sang đạp côn chân máy 357A để chạy rơ móc. Hôm trước anh có nói nhưng em không hiểu, cảm ơn anh nhiều. Gọi điện cho mình hoặc Zalo với mình qua số điện thoại 0904 987 558 hoặc là 0398 490 986. Nhiều cái 0398 986 thì Zalo đầy rồi. Nhưng mà Zalo của số 0904 987 558 thì chưa đầy, nên bạn kết nối Zalo với mình, gọi cho mình chỉ cho bạn cách rất đơn giản. Bởi vì cái đó nó bằng công tắc điện, chỉ cần chuyển công tắc điện ra chân côn là xong. Và Mạnh sẽ chỉ cho bạn đấu là một là dùng công tắc tay, hai là dùng công tắc điện song song với nhau. Thích thì tắt bằng tay, thích thì đạp chân côn. Rất là đơn giản và rất là linh hoạt. Phương nhá. Rồi xin chào Vinh Trịnh. Xin chào Chiến Hoàng. Chào anh Mạnh. Anh Mạnh ơi, làm ơn cho em hỏi máy kéo Janma thì dùng loại nhớt thủy lực nào tốt nhất? Em cảm ơn anh, chúc anh sức khỏe và thành công. Nhớt thủy lực mình vừa nói đây, nhớt 2 gat John Deere. Đây, nhớt 2 gat John Deere là nhớt rất là có cái chỉ số rất là phù hợp cho các cái loại máy cày, máy kéo nông nghiệp nói chung. Đây là cái loại nhớt này bạn nhé, không còn cái nhớt nào có thể ngon hơn nó nữa. Hoặc là nhớt chính hãng của Janma. Thôi thì nếu như anh em nào mà còn lăn tăn, còn nghi ngờ, còn thắc mắc hay là còn chưa tự tin thì có thể nhớt chính hãng của Janma, nhớt chính hãng của Kubota thì Mạnh đều cung cấp cho anh em, ở khắp mọi nơi. Đấy thì anh em có thể liên hệ với Mạnh hoặc truy cập website kỹ thuật máy.vn hoặc liên hệ với các cái số điện thoại trên website kỹ thuật máy.vn để biết được các cái giá thành về nhớt chính hãng. Nhớt động cơ Janma thì cứ đổ nhớt Janma cho nó yên tâm bạn nhá. Rồi hộp số Janma thì cũng đỡ nhớt Janma. Rồi xin chào Thành Vlog. Xin chào Cường con. Em chào anh Mạnh nha, cho em hỏi hộp sọ dàn phay đổ nhớt thủy lực có được không anh? Được. Bởi vì sao? Bởi vì cái tốc độ của hộp sọ dàn phay nó cũng cao nên là nó cái nhớt thủy lực nó tạo màng loãng, nhưng mà nó lại có cái chỉ số bôi trơn tốt thì nó sẽ không nóng hộp sọ, nó bôi trơn tốt. Rồi nó hộp xích bạn cũng nên đổ nhớt thủy lực luôn thì nó sẽ tốt. Cứ thử đi là sẽ biết. Rồi xin chào Quân Dương. Anh ơi, máy cài dòng lẻ được không? Thật ra là lẻ với dòng chắn ấy nó không quá quan trọng đâu. Nhưng dòng lẻ thì thường là người ta sẽ có
có nhiều các cái điều khiển điện hơn một chút nên là mọi người hay né nó ra, chứ thật ra nó chẳng có gì đâu, nó cũng giống nhau thôi bạn nhé. Xin chào Tài Nguyễn Văn, câu hỏi cuối cùng nhé của Tài Nguyễn Văn. Anh bạn cho em hỏi xe máy Kubota 345 khi chở nặng xuống dốc ở cầu trước kêu cái cọc mà nó bị sao lâu lâu mới bị một lần. Bạn nghĩ là cái cầu trước của bạn nó cũng sẽ hoặc là hơi lỏng vi sai cầu số, hoặc là cái độ chuẩn của lốp nó mòn, hoặc là nó cái cầu ấy, nó sai cầu ấy, cái lốp nó mòn, nó nhiều quá, nó kích thước nó sai nhau nên là cái sự khớp giữa tốc độ, gọi là cái tốc độ giữa cầu trước và cầu sau nó không còn trùng nhau nữa, nó không nuột với nhau nữa, nên là suy ra là nó bị dồn lại, nó chưa đến khực một cái, nó bị nặng, mà nó bị nặng, nó kéo đến khực một cái, kiểu như thế. Nếu bạn để lâu ngày thì nó sẽ rất ảnh hưởng đến cầu số bạn nhé. Rồi và thưa anh em là mình sẽ xin phép được đọc được các cái câu hỏi của anh em thôi, và mình sẽ để cho anh em biết là đã lên đây rồi. Đó là câu hỏi của Lâm Hùng này. Bạn có bán 2 vòng bi máy phát không này? Không nhá. Có cái gì thì cứ lên website phụ tùng kubota.vn hoặc kỹ thuật máy.vn là có. Quân Dương, anh ơi Thám Văn có đi được không? Được. Cường Lưu, Mạnh Nổ, nổ cũng được. Cường Lưu này là rất là hay ném, gọi là hay, gọi là chiêu khích này, nổ này, ném đá này. Ném đá thì cũng được, đang cần đá đấy để xoay tường xây nhà. Rồi, xin chào Hùng Vũ. Xin chào Hùng Vũ. Cái gì đây? Anh Mạnh ơi, sao bơm HG của DC 70 Thái khi đẩy cần nó kéo có cách khắc phục không? Bơm vẫn mạnh, gần như không có cách khắc phục, chỉ có thể là tăng cái áp suất nạp hoặc là thay lọc, có vậy thôi. Xin chào Hậu Lô, xin chào Văn Hải, xin chào Đồi Rừng. Còn mấy câu hỏi thôi Mạnh sẽ trả lời hết. Lâu Hồ, anh Mạnh ơi, anh Mạnh cho hỏi Kubota hay là Hồ Lăn? Hồ Lăn, đây là Mạnh nhớ không nhầm thì bạn này là ở Huế hoặc Hà Tĩnh, nhưng mà bạn ấy ở dân tộc Vân Kiều. Bạn Hồ Lăn là ở Vân Kiều, và có máy DC 60, máy Kubota M6040 704K 7040 gì đó. Bạn Hồ Lăn Vân Kiều. Bạn ấy rất là máu luôn, có máy móc cũng khá là lớn, và cũng thi thoảng cũng hay hỏi Mạnh, rồi cũng nhờ Mạnh mua đồ gửi vào đến máy Vân Kiều luôn. Bạn hỏi là cho hỏi Kubota 6040 cái 6040 không cắt được cầu trước, là cái cần cắt cầu trước ấy nó bị lệch, bị kẹt, bị bó, thì thử tháo rút hẳn cái cần tay điều khiển ở dưới gầm số ra, ngay cái chỗ mà cứ lần theo cái cần đó là sẽ thấy, rút hẳn chốt ra, xong rồi lấy tay lay thật mạnh xem nó có cắt được không bạn nhá. Hồ Lăn nhá. Xin chào Văn Hải, đây là Mạnh đoán Hồ Lăn ở đó thôi, Mạnh đoán thôi. Chứ còn vì nghe rất là quen, một cái tên cái bạn ấy rất là quen, chứ còn nếu như sai thì xin lỗi, là không phải bạn ở vùng Vân Kiều. Rồi, xin chào Văn Hải. Động cơ Isaki 2.8 turbo mạnh hơn động cơ DC 70 nhiều hơn không anh?
Thật ra thì cái việc 2.8 và 2.4 thì nó có cái sự khác nhau về dung tích, nhưng mà chưa chắc là nó đã khác nhau được về công suất. Vì là 2.8 thì cũng có thể là 50 mã lực hoặc 45 mã lực là chuyện đương nhiên, nhưng mà cũng có thể là 75 mã lực. Đấy, còn DC 70 thì nó là 70 mã lực rồi, nên là Mạnh không có đánh giá cụ thể được bạn nhé. Và cuối cùng là đời dương, hiệp Đông Bắc máy cày thì nên lắp thêm bóng đèn tổng công suất bao nhiêu là tốt. Nói chung là không quá 80W. Một cái máy ấy, không quá 80W tổng, đừng có lắp thêm quá nhiều, 50W trở xuống nữa. 80W là nhiều rồi. Thì hôm nay rất là vui được anh em hỏi rất là nhiều, và Mạnh cũng hoàn thành nhiệm vụ là đọc hết được câu hỏi, trả lời tương đối là hết được cho mọi người. Có những câu trả lời thì nó hơi dài, bởi vì cái nội dung của cái đó nó rộng, cái nội dung câu hỏi của anh em nó rộng, nên là Mạnh trả lời hơi dài, nên hy vọng anh em sẽ thông cảm cho Mạnh những cái chỗ nói dài. Và nói như anh Cường Lưu là nổ thì Mạnh chả có cái gì để nổ cả. Nhưng mà nếu nổ được thì tốt, nếu nổ được thì tốt. Nổ như pháo thì đỡ mất tiền mua pháo, Tết đỡ mất tiền mua pháo. Lại được gói thêm được cái bánh chưng. Thì rất là cảm ơn mọi người đã theo dõi các cái buổi phát trực tiếp của Mạnh, và hy vọng những cái tư vấn của bản thân Mạnh sẽ giúp cho anh em có cái hiểu cụ thể hơn về máy, để tự mình sửa chữa được máy là điều tốt nhất. Bởi vì anh em máy nông nghiệp thì hoàn toàn có thể máu lửa sửa máy, nhưng mấy người đi ô tô thì người ta không sửa đâu, người ta sẽ mang ra gara. Nhưng mà anh em máy nông nghiệp mà mang ra gara thì chưa chắc đã sửa được, mà tốt nhất là đừng hạn chế mang ra gara, bởi vì cái máy nông nghiệp chúng ta nó còn phải làm nữa, còn đi ra ruộng nữa. Thế là ô tô đi không đi được thì mượn xe khác, hoặc là đi xe máy. Thế thì chúc mọi người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả anh em vào các video tiếp theo. Nhớ cho Mạnh một like, nhớ trước khi thoát thì cho Mạnh một like để ủng hộ tinh thần, và để các cái video của Mạnh được lan tỏa nhiều hơn đến với mọi người. Chúc mọi người ngủ ngon nhé. Mạnh xin phép được dừng video tại đây, chờ thêm một tí nữa xem là có anh em nào cho Mạnh thêm một like nào nữa không. Từ lúc mua máy xem anh là không bao giờ ra gara. Được, tốt, quá tốt. Cái đó là cái câu nói mà mừng nhất của Mạnh, mừng nhất khi mà Mạnh nghe. Hy vọng là Hiệp Đông Bắc sẽ không những là không phải ra gara mà còn sửa được thêm cho máy khác, sửa được thêm cho các máy anh em ở gần đấy, thì đó là một điều tuyệt vời nữa. Và nếu như mà anh em nào mà muốn trở thành một người sửa máy nó tương đối là chuyên nghiệp hoặc là chuyên nghiệp, thì hết mùa có thể liên hệ với Mạnh để đến trung tâm dịch vụ máy nông nghiệp cánh đồng vàng. Mạnh sẽ chỉ cho anh em hết những cái thứ mà anh em cần, cũng như là tất cả các loại máy đều có đó: máy gặt, máy kéo, máy cấy của này, Kubota, Yanmar, John Deere là sẽ có ở cái trung tâm dịch vụ đấy. Và các cái loại máy móc khác, các cái loại kỹ năng khác thì hy vọng là sẽ được giúp được anh em nhiều hơn trong cái câu chuyện là kỹ thuật máy. Rồi Mạnh xin phép dừng lại đây nhé, nói dài nói nhiều, hôm nay nói một cái thời gian nó hơi bị dài nên là cảm ơn anh em đã chịu đựng và lắng nghe. Anh truyền hết kinh nghiệm cho rồi còn gì. Rồi Mạnh xin phép được dừng lại nhé.